Người đàn bà kia định trả thù Hà Tiểu Mạn thay cho trà xanh nên đã tung tin Hà Tiểu Mạn không đoan chính khắp khu gia quyến. Nối tiếp tập trước sau khi Giang Diên Xuyên rời đi, Hà Tiểu Mạn cũng định dẫn theo hai nhóc tỳ đến cửa hàng dịch vụ mua ít thức ăn về. Nào ngờ vừa mới ra khỏi cửa không lâu đã nghe thấy phía trước có tiếng bàn tán lén lút. Cái cô Hà Tiểu Mạn đó vừa mới tới đã ăn mặc lòe lẹt như vậy rồi. Phụ nữ đoan chính ai lại diện đồ kiểu đó. Tôi thấy cô ta đúng là đồ hồ ly tinh chính hiệu. Chẳng biết ở dưới quay chơi bời phóng túng đến mức nào đâu. Sau này mấy bà cứ tránh xa cô ta ra một chút, cẩn thận kẻo lây bệnh bẩn thỉu vào người. Vương Quế Hương người ta cũng mới tới thôi mà. Bà nói người ta như vậy không tốt lắm đâu. Hư Tô Tú Phương bà bênh vực cô ta thế à? Hay là bà cũng muốn học cái thói hồ ly tinh đó? Ông kia đang nói chuyện gì mà xông thế? Vương Quế Hương nghe thấy vậy thì cứng họng. Bà ta không ngờ người mình vừa nhắc tới lại đột nhiên xuất hiện ngay trước mặt mình thế này. Cả đám người đang hóng hớt xung quanh, trong nháy mắt sắc mặt ai nấy đều thay đổi. Này bà thím, vừa rồi bà đang nói tôi đấy à? Xem ra bà cũng lớn tuổi rồi nhưng ánh mắt thì vẫn tinh tường lắm. Đa tạ bà đã khen tôi xinh đẹp nhé. Tôi khen cô bao giờ chứ? Vừa nãy bà chẳng bảo tôi là hồ ly tinh sao? Đây chẳng phải là cách khen khéo tôi đẹp mà à? Trừ cái hạng người mà xấu xí ấy, em là còn chẳng đủ tư cách để làm hồ ly tinh đâu. Vương Quế Hương bị cô say cho một hồi thì choáng váng, há hốc mồm ra mà chẳng biết phải nói gì. Hà Tiểu Mạn nhân cơ hội quan sát bà ta từ trên xuống dưới, thấy tóc đối phương chảy chút mượt mà bóng loáng, trên người mặc chiếc sơ mi hoa nhí nền trắng mới tinh, cổ tay còn đeo một chiếc đồng hồ mới sáng loáng. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, tôi thấy thím hôm nay ăn diện cũng tươm tất ra phết nhỉ. Đồng hồ mới sáng chói cả mắt, áo mới cũng đã mặc lên người rồi. Cứ theo cái lý lẽ vừa nãy bà thím nói, tầm tuổi này mà còn trải chút kỹ càng như vậy, chắc là có chỗ nào đặc biệt để đi à? Hay là sau lưng cũng chơi bời phóng túng hơn bất kỳ ai? Đúng thế, bà mặc đẹp thế này chắc chắn là chơi bời rồi. Bà chơi bời lắm, xấu hổ quá đi. Cô đừng có nói bậy. Tôi là người ưa sạch sẽ chú ý hình tượng, không giống cô ăn mặc lòe lẹt, nhìn cứ như yêu tinh chẳng ra dáng người đoan chính gì cả. Chuyện này mới thật là thú vị làm sao. Bà ăn diện thì là sạch sẽ chú ý hình tượng, tôi ăn diện thì lại là yêu tinh không đoan chính. Cái đạo lý này là do nhà bà đặt ra à? Bà nói bậy. Tôi Vương Quế Hương bị chặn họng không nói nên lời. Môi bà ta run lẩy bẩy. Tôi một hồi lâu mà chẳng thốt ra được câu nào hoàn chỉnh. Bà ta vốn định dùng cái mác không đoan chính để dìm Hà Tiểu Mạn, không ngờ phản ứng của đối phương lại sắc sảo như vậy, thậm chí còn gậy ông đập lưng ông. Dù bà thím đã khen tôi rồi, nhưng tôi vẫn có vài lời muốn nhắc nhở bà đây. Bây giờ chúng ta phải phá cũ lập mới. Những cái tư tưởng phong kiến hủ bại tàn dư đã sớm nên bị quét vào đống rác rồi. Vậy mà bà hở ra là gọi hồ ly tinh. Cái từ ngữ mê tín phong kiến điển hình này là bà đang công khai truyền bá mê tín phong kiến, muốn đi ngược lại với chính sách hiện hành à? Cô bất hù dọa tôi đi. Cô tưởng tôi nhát gan lắm chắc. Được thôi, vậy giờ chúng ta đi gặp chính ủy hỏi cho rõ ràng. Mở miệng ra là gọi đồng chí là hồ ly tinh, rốt cuộc có được coi là truyền bá tư tưởng mê tín phong kiến không? Vương Quế Hương thấy cô định làm thật, sắc mặt liền thay đổi ngay lập tức. Nói mấy câu này riêng tư thì không sao, nhưng nếu thực sự làm loạn đến chỗ chính ủy thì công việc làm bảo mẫu ở nhà tư lệnh, một công việc tươm tất thế này coi như xong đời. Tôi không có ý đó đâu nhé. Cô đừng có mà vu khống tôi phải về nấu cơm đây, không rảnh đứng đây đấu khẩu với cô nữa. Nói xong Vương Quế Hương liền chạy mất dép. Chào đồng chí nhé, cảm ơn cô vừa rồi đã nói giúp tôi. Tôi tên là Hà Tiểu Mạn, là vợ của Giang Diên Xuyên ở đoàn 3. Hôm qua tôi mới chuyển đến khu gia quyến, vẫn chưa kịp làm quen với hàng xóm láng giềng. Không biết quý tính của cô là chị gì đừng khách sáo quá. Tôi là Tô Tú Phương, chồng tôi là Lục Thiếu Quân ở đoàn 5. Đều là người trong khu gia quyến cả mà, giúp nhau nói một câu là chuyện nên làm. Nói mới nhớ bà thím vừa rồi tôi cũng chẳng quen, không biết tại sao lại đắc tội bà ta nữa. Chẳng biết là người nhà ai nhỉ, sao vừa gặp đã nói những lời khó nghe như vậy. Tôi còn chẳng kịp phản ứng gì luôn. Đó là Vương Quế Hương, là bảo mẫu nhà tư lệnh đấy. Bình thường bà ta vốn thích đưa chuyện rồi, chị mới tới đừng có chấp bà ta làm gì, cứ tránh xa ra một chút là được. Té ra là vì chuyện của Uông Minh Nguyệt nên mới gây khó dễ cho mình. Vậy thì cũng dễ hiểu thôi. Đa tạ chị đã cho tôi biết sự thật nhé. Bây giờ tôi phải đi mua thức ăn đây, sau này rảnh rỗi chúng ta thường xuyên qua lại nhé. Hai mẹ con mau đi đi, tầm này rau ở trạm rau là tươi nhất đấy. Sau khi đến trạm rau, Hà Tiểu Mạn chỉ chọn khoai tây đủ ăn trong ngày, rau xanh, cà chua và một nắm hẹ, lại tiện tay mua thêm ít hoa quả. Sau đó lại bảo người ta cắt một miếng thịt, ba chỉ có nạc lẫn mỡ. Tiếp đó lại mua nửa con gà và một giỏ trứng. Mua xong rau củ, Hà Tiểu Mạn lại đi tới trạm dịch vụ. Đầu tiên cô mua một ít gia vị cần thiết để kho thịt, sau đó tiện thể mua thêm vài túi hạt giống rau. Mua xong những thứ này Hà Tiểu Mạn định quay về, nào ngờ hai đứa trẻ lại cứ nhìn chằm chằm vào mấy viên kẹo trên giá hàng. Thế là cô lại mua thêm ít kẹo hoa quả, còn lấy thêm một túi bánh bông lan nữa. Lúc về đến nhà, bà lão hàng xóm sát vách đang đứng nói gì đó với hai bà lão khác. Thấy ba mẹ con họ tay xách nách mang đồ đạc, bà lão khẽ trố mắt ra nhìn. Vì mình là hàng xóm mới nên Hà Tiểu Mạn rất vui vẻ chào hỏi bà lão. Hai nhóc tỳ cũng ngọt ngào gọi cháu chào bà ạ. Nào ngờ đợi Hà Tiểu Mạn vừa đi khỏi, bà lão họ Nguyên đã bắt đầu lầm bầm, nhìn qua là biết cái loại không biết lo toan cuộc sống rồi. Mua sắm lắm thứ như thế kia,
Tiền phụ các thằng chồng vắt kiệt sức kiếm được ở đơn vị, sớm muộn gì cũng bị cô ta ăn sạch cho mà xem. Sau này đừng để con cháu nhà mình chơi với bọn chúng. Cẩn thận kẻo bị dạy hư đấy. Mẹ ơi, con ra ngoài chơi với các bạn được không ạ? Tụi con hứa sẽ không gây rắc rối đâu. Đương nhiên là được chứ. Các con đem kẹo này chia cho các bạn nhỏ nhé. Không được đánh nhau đâu đấy. Có chuyện gì thì gọi mẹ biết chưa? Hai nhóc tì gật gật đầu. Sau đó hớn hở chạy vụt ra ngoài. Nhìn thấy mấy bạn nhỏ khác đang chơi đùa, Giang Tâm Từ vội vàng móc một nắm kẹo đưa qua. Tụi mình cùng chơi đi, tớ mời các bạn ăn kẹo nè. Thế nhưng một cậu nhóc lớn hơn trong đám nhìn thoáng qua đống kẹo, chẳng những không nhận lấy mà còn hất văng nắm kẹo xuống đất.